Xin chào mọi người, tôi là Quy. Hiện nay tôi đang quản lý một nhóm 10 bạn, trong đó có Bi và An. Bi và An là hai nhân viên giỏi của tôi, nhưng không hiểu vì sao dạo gần đây Bi và An không còn phối hợp ăn ý như trước, cũng như không còn vui vẻ với nhau nữa, dẫn đến là giảm sút hiệu quả công việc. Và tôi lo ngại rằng tình trạng này nếu kéo dài thì các bạn ấy sẽ bỏ việc mất. Vậy thì với vai trò là người quản lý, tôi phải giải quyết cái vấn đề này như thế nào đây? Xin nhờ chuyên gia tư vấn. Tôi là Nguyễn Diễm. Tôi sẽ giải quyết tình huống này cho người quản lý. Tôi sẽ giải quyết dựa trên 4 cái điểm sau. Thứ nhất là chúng ta sẽ xem coi thói quen hành xử của các nhân viên là gì. Thứ hai, chúng ta coi vai trò của người quản lý. Và thứ ba là định hướng cái giải pháp. Và cái cuối cùng đó chính là hướng dẫn hành động. Đầu tiên, chúng ta xem thói quen hành xử. Thì khi một cái xung đột xảy ra thì mọi người có xu hướng là gì? Tại nơi công sở, đặc biệt là tại nơi công sở, mọi người có xu hướng là gì? Ít trực tiếp gặp nhau để giải quyết, mà thay vào đó các bạn ấy chọn cái cách thức là ít đối đầu với nhau nhất, tránh xa nhau ra. Và việc tránh xa nhau ra này dẫn đến cái hiệu quả của công việc bị giảm đi. Hoặc có khi nếu như tránh rồi không được thì một người sẽ bỏ việc, hoặc là cả hai sẽ bỏ việc. Rồi bây giờ chúng ta nói đến vai trò của người quản lý. Trong tình trạng cả hai người, một hoặc hai người bỏ việc, đây là điều người quản lý không bao giờ mong muốn, đặc biệt là những người giỏi. Vậy thì người quản lý sẽ can thiệp như là một người hòa giải là cách tốt nhất để chi? Để đảm bảo được cái hạn chế va chạm, cũng như giúp Bi và An, những người đang có mâu thuẫn, hòa hợp trở lại để giữ chân được những cái người nhân viên giỏi, đúng không các anh chị? Vậy thì ở đây chúng ta định hướng giải pháp như thế nào? Nếu hai thành viên trong nhóm mâu thuẫn với nhau thì chúng ta sẽ tổ chức 3 cuộc họp, 2 cuộc gặp riêng từng người và một cuộc họp nhóm. Các bạn lưu ý là cuộc họp này không nhằm điều tra sự thật, mà cuộc họp này với tinh thần của người quản lý, đây giống như là một cái khóa đào tạo về cái sự nhạy cảm, về cái sự thẳng thắn và cái thiện chí trong cái việc giải quyết vấn đề khi mâu thuẫn phát sinh trong đội nhóm. Rồi, vậy thì hai cái cuộc gặp riêng này có nghĩa là gì? Người quản lý sẽ trực tiếp gặp Bi và người trực tiếp sẽ trực tiếp gặp riêng An. Sau đó cả 3 người sẽ có một cuộc họp nhóm chung. Như vậy thì cái mục tiêu đạt được ở hai cái cuộc gặp riêng là gì? Ở hai cuộc gặp riêng, ví dụ như cuộc gặp riêng với Bi đi, thì chúng ta, người quản lý phải đạt được cái điều này. Thứ nhất là người quản lý phải giải thích được người quản lý định xử lý cái vấn đề này như thế nào. Và người quản lý phải tìm được hai cái câu trả lời cho câu hỏi là gì? Mỗi người muốn cải thiện vấn đề gì trong mối quan hệ này, và mỗi người sẵn lòng thay đổi cái cách ứng xử như thế nào để có được cái thái độ tốt hơn từ phía đồng nghiệp trong tương lai. Còn trong cuộc họp nhóm với cả Bi và An thì đây là cái thời điểm rất là quan trọng để tìm ra giải pháp này. An và Bi đã hiểu được cái vấn đề của nhau, nguyên nhân gây ra mâu thuẫn và bàn bạc đề xuất cách giải quyết. Như vậy thì trong cuộc họp nhóm này, người quản lý phải lấy được hai cái gật đầu đồng ý của nhân viên. Chút nữa chúng ta sẽ chia sẻ sâu hơn và một số cái lưu ý. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi vào cái hướng dẫn hành động các anh chị ha. Ở cuộc gặp thứ nhất là cuộc gặp với An. Đây, người quản lý gặp riêng An ở cuộc gặp thứ nhất. Người quản lý nên nói gì? Nên nói như thế này: An, tôi muốn gặp riêng em và tôi cũng sẽ làm như vậy với Bi. Tôi muốn em hiểu cái cách mà chúng ta sẽ cùng giải quyết vấn đề căng thẳng giữa em và Bi. Thì đầu tiên tôi muốn nghe cái ý kiến của em và sau đó tôi sẽ chia sẻ lại với Bi. Tôi cũng sẽ nghe cái ý kiến của Bi và nói với em trước khi cả ba chúng ta cùng gặp gỡ
trong cái nhóm chung. Điều mà em muốn cải thiện trong mối quan hệ với Bi là gì? Điều em sẵn lòng thay đổi trong cách ứng xử để có được thái độ tốt hơn từ phía Bi trong tương lai là gì? Rồi, cuộc họp thứ hai là cuộc họp với Bi. Cuộc họp riêng với Bi. Chúng ta cũng nói là gì? Bi, tôi muốn gặp riêng em và tôi cũng đã làm như vậy với An rồi. Tôi muốn em hiểu cái cách thức mà chúng ta cùng giải quyết vấn đề căng thẳng giữa em với An. Đầu tiên, tôi muốn nghe ý kiến của em và sau đó tôi sẽ chia sẻ lại với An. Tôi cũng sẽ nghe ý kiến của An và nói lại với em trước khi cả ba chúng ta gặp nhau. Thực ra thì tôi đã gặp bạn rồi. Vậy thì điều mà em muốn cải thiện trong mối quan hệ với An là gì? Điều mà em sẵn lòng thay đổi trong cách ứng xử để có được một cái thái độ tốt hơn từ phía An trong tương lai là gì? Sau khi xong hết rồi ha, các bạn ghi được tâm tư nguyện vọng chia sẻ rồi đó. Đây sẽ là cuộc gặp 3 người, cuộc gặp nhóm. Vì trong cuộc gặp nhóm này chúng ta phải nói rất là rõ, vì đây là thời điểm rất là quan trọng, đúng không các bạn? Chúng ta nói gì? An và Bi, tôi có 2 cái quy định, 2 cái nguyên tắc mà cả ba chúng ta đều phải tuân thủ trước khi bắt đầu cuộc trao đổi này. Quy tắc thứ nhất là hai bạn không nên giữ lại bất cứ cái suy nghĩ nào. Bởi vì sao? Bởi vì đây là cái cơ hội vàng để cho các bạn nói tất cả mọi chuyện và chia sẻ cái suy nghĩ của mình. Và đây là cái cơ hội để các bạn đưa ra những cái dồn nén của mấy bạn, cũng như những cái thất vọng của các bạn từ trước đến nay. Và sau cái buổi họp này, tôi hy vọng bản thân tôi sẽ chào đón hai bạn giống như là người lần đầu tiên đến làm việc tại công ty của mình. Và tôi cũng hy vọng là hai bạn phải có trách nhiệm cải thiện mối quan hệ trong công việc giữa hai người. Hai bạn đồng ý không? Đây là cái yes đầu tiên. Điều thứ hai là hai em phải chia sẻ và nói trên cái quan điểm là cân nhắc cái lợi ích của nhau với cái tinh thần phê phán nhưng mà mang tính xây dựng. Ở đây chúng ta không công kích nhau, cho nên chúng ta không cần phải tự vệ trong cái buổi gặp này. Thực sự thì đây là một cái buổi nói chuyện khá là nhạy cảm mà chúng ta đều phải, hai em phải đặt mình vào trong cái hoàn cảnh của mỗi người và lắng nghe cái suy nghĩ của nhau. Hai em có đồng ý với cái quy tắc này không? Đây là một cái say yes thứ hai các bạn ha, một cái gật đầu thứ hai. Rồi, như vậy thì khi chúng ta đưa ra cái quy tắc như vậy rồi, có nghĩa là lúc này An và Bi sẽ phải trao đổi với nhau. Và có một cái ghi chú là gì? Một cái chú ý ở đây. Thông thường á, khi mà họ giải bày cái tâm sự của mình thì họ có xu hướng là như thế nào? Họ có xu hướng á, là nói là gì? Như chị Quy, chị thấy đó, bạn Bi bạn như thế này, như thế kia, em như thế này, như thế kia. Lúc này trong vai trò là người quản lý nè, tại vì bạn An nè đang nói chuyện, muốn nói chuyện trực tiếp với bạn quản lý mà lại bỏ xa bạn Bi. Tình trạng này rất là hay xảy ra. Rồi tới bạn Bi cũng y chang như vậy. Bạn Bi nói là chị ơi, chị thấy đó, em như vậy vậy. Không, họ đang nói với người quản lý, họ không đang nói với nhau, đúng không các bạn? Như vậy lúc này là gì? Người quản lý phải ngưng họ lại và nói là gì? Rồi các em nói chuyện với nhau. Lúc này thì An và Bi sẽ nói, thay đổi cách nói là gì? Bi, tôi cảm nhận như thế này, tôi thấy như thế này, tôi không đồng ý như thế này, tôi chia sẻ như thế này. Và ngược lại bên kia cũng vậy. Họ phải là hai người trao đổi với nhau, không phải là họ nói với người quản lý xong họ cách người chia ra như thế này, đúng không các anh chị? Đây là một cái lưu ý rất là đặc biệt khi trong quá trình mà họ trao đổi với nhau các anh chị ha. Rồi, cái lưu ý thứ hai là chúng ta nên khuyến khích các bạn nhân viên, ở đây cụ thể là An và Bi, sử dụng những cái cụm từ như là cảm nhận của tôi là Bi, mình cảm nhận là bạn không tôn trọng mình, ABCD. Cho nên bạn có hiểu là
tại sao mà tôi lại có cái cảm giác, An lại có cái cảm giác như vậy không, An buồn như vậy không? Thì lúc này á, cái cảm giác họ nói với nhau như vậy. Tương tự Bi cũng sẽ nói là gì? An, tôi thấy là tôi như vậy mà bạn như vậy, bạn hiểu được cảm nhận của tôi không? Các anh chị, trong tâm lý học á, cảm giác là một cái không có đúng hay sai gì, nó chỉ là cảm giác mà thôi. Cho nên cảm nhận nó vẫn là sự thật cho tới khi nó được chứng minh. Các anh chị ha, ở đây An và Bi đang nói ra những cảm giác với nhau khi họ sử dụng những cụm từ là cảm nhận của tôi là, cảm giác của tôi là. Bi có hiểu vì sao không? An có hiểu tại sao tôi có cảm giác như vậy hay không? Thì vô hình chung á, họ đang nhận một phần trách nhiệm thuộc về mình trong cái mối quan hệ, trong cái vấn đề phát sinh, trong cái cảm nhận của đối phương. Và cái cảm giác này nè, mỗi người sẽ cảm thấy là mình cũng có một chút lỗi, mình cũng có một phần lỗi. Bởi vì trên đời này không ai đúng hoàn toàn mà, đúng không? Chính vì cái cảm giác đó sẽ dẫn đến họ có một cái sự đồng cảm nhất định, và sau đó họ dễ giải bày với nhau hơn. Cho nên người quản lý nè cần khuyến khích nhân viên của mình sử dụng hai cái cụm từ đó các anh chị ha. Đó là cảm nhận của tôi là, hay là cảm nhận của An là. Đó, Bi có hiểu vì sao An lại có cảm giác như vậy hay không, vân vân. Rồi, như vậy thì sau đó chúng ta sẽ kết thúc cái buổi gặp mặt nhóm này, và chúng ta phải kết thúc theo cách như thế này, chúng ta nên như thế này. An và Bi, cả hai bạn đều đã nghe những cái suy nghĩ của nhau rồi, thì tôi không có yêu cầu hai bạn phải trở thành bạn thân của nhau, bạn tốt của nhau, nhưng mà tôi đòi hỏi ở các bạn là các bạn phải thẳng thắn và tôn trọng nhau trong công việc. Cho nên tôi sẽ kết thúc cái cuộc gặp mặt này bằng hai cái câu hỏi. Thứ nhất là các bạn có cam kết với tôi từ giờ sẽ đối xử với nhau theo cái cách thiện chí, tích cực hay không? Thứ hai, cả hai bạn phải hiểu là nếu không cải thiện tình trạng này sẽ gây ảnh hưởng đến cái hoạt động của công ty, và tôi sẽ có những cái hình thức kỷ luật nặng hơn thay vì gặp gỡ nhắc nhở như thế này. Các bạn đồng ý không? Rồi, khi họ đồng ý là chúng ta xong, kết thúc cái vấn đề giải quyết ở đây, và chúng ta chờ coi biểu hiện của họ trong những lần tới. Rồi, vậy thì trong vai trò quản lý thì chúng ta hoàn toàn có thể tạo ra một cái diễn đàn giúp giải quyết những cái mâu thuẫn giữa các cái nhân viên với nhau, và cũng có thể là chúng ta có một cái nhóm để chuyên chia sẻ về những cái điểm tốt của nhau thôi đó. Và người quản lý cũng có thể thiết lập một cái nền văn hóa cởi mở dựa vào cái việc là cái cách mà người quản lý hướng dẫn và giúp đỡ nhân viên giải quyết cái vấn đề trong cái mối quan hệ của mình ở nơi công sở, trên cơ sở là tôn trọng và công bằng với nhau. Rồi, như vậy thì chúng ta sẽ không có công thức nào giữ chân cái người nhân viên tốt hơn là mình tôn trọng và mình ân cần, mình lắng nghe họ ha. Rồi, tôi đã chia sẻ cái cách giải quyết với quản lý Quy. Chúc cho quản lý và đội ngũ của mình có một sự hợp tác tốt.